Hi, welcome back to our course. In today's lesson, we are going to take a look at some more vocabulary learning strategies. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thêm một vài chiến lược học từ vựng khác cũng rất hữu ích đối với các bạn. Number one is to read more and watch more. And number two is to review every day. First, let's talk about reading more. Khi chúng ta học tiếng Anh thì các bạn biết là mình muốn giỏi thì mình phải tiếp xúc với nó, right? Tiếp xúc càng nhiều thì cái độ hấp thu của mình nó càng cao. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải đọc thêm rất là nhiều những cái dạng thức bài đọc khác. Một tâm lý chung là khi chúng ta đi học thì mình sẽ không thích đọc đâu. Đa số các giáo trình thì nó rất là nhàm chán. Nhưng mà nếu mà không thích đọc giáo trình, bạn có thể đọc những thứ khác, ví dụ như là tin tức. Bạn có thể đọc BBC, CNN hoặc Discovery. Hoặc là bạn có thể đọc truyện tranh, tiểu thuyết, truyện ngắn gì đó. Đọc truyện hài cũng được. Hoặc là đọc cái gì đấy trên Facebook cũng được, right? Miễn sao là nó bằng tiếng Anh là được. Ok, thì chúng ta ví dụ một cái trích đoạn trong một bài báo CNN như sau. Đây là một trích đoạn ngắn thôi, nhưng mà các bạn sẽ thấy là trong báo chí có rất nhiều thứ các bạn có thể học được. So for example, in this little CNN report, tiêu đề đó là Want to read your dog's mind? Japan is boom in weird and wearable tech, là loại thế. Thì chúng ta có một vài cụm từ mà tôi in màu đỏ ha. Thì cơ bản ở đây á, đối với tôi đây là những cụm từ đáng học, nhưng mà có thể đối với các bạn có nhiều cụm từ hơn như thế này trong một bài báo CNN. Thì cái chuyện này nó rất là cá nhân của mỗi người. This is highly personal. Các bạn phải tự tạo cho mình thói quen thu thập từ vựng mới. Ví dụ mình có have in common, có điểm gì chung, mình thấy nó lạ mình tra, have in common. Rồi landmark, mình biết landmark là những cái tòa nhà cao ở một thành phố, nó giúp cho mình xác định xem là mình đang ở đâu. Ví dụ tôi đứng ở đây, tôi nhìn thấy tòa Bitexco nó cao ở phía kia, thì tôi biết rằng đi về hướng quận nhất sẽ đi về hướng đó. Thì cái tòa đó gọi là landmark. Nhưng mà trong đây thì landmark có nghĩa là gì, đúng không? Thì chúng ta sẽ tra từ và mình học được thêm một ý nghĩa mới. Rồi chúng ta có cụm từ là a world leader in tech innovation. Thì mình sẽ hiểu nó như thế nào và mình sẽ học cách dùng trong câu. Đó là như một ông trùm công nghệ thế giới chẳng hạn. A world leader in tech innovation. Và cái đơn vị tiếp theo mà mình thấy đáng học ở trong cái bài báo này đó là error defining technology. Công nghệ mà nó mang cái tính cách tân, nó mang cái tính xác định, mở ra một kỷ nguyên mới. Và đồng thời song song với việc đọc thêm thì đó là việc bạn nên watch more videos. Nhiều bạn không thích đọc, nhìn thấy bài đọc là thấy ngán không chịu nổi. Thì không sao cả, chúng ta có giải pháp khác thôi. Không đọc thì xem. Vậy tôi cũng thế, thì thực ra nhiều khi tôi cũng lười đọc lắm. Mở tivi lên coi đỡ chán hơn. Thì bạn có thể xem những cái video trên YouTube này, có rất nhiều những video học tiếng Anh. Hoặc bạn có thể xem những video trên kênh Discovery. Discovery ngôn ngữ của nó cực kỳ chỉnh chu. Và sau đây là một ví dụ của một trích đoạn video từ YouTube. Bạn có thể xem qua để mình thấy là trên YouTube có nhiều thứ đáng học. This is a download from BBC Learning English. To find out more, visit our website. 6-Minute English from bbclearningenglish.com. Hello and welcome to 6-Minute English. I'm Sophie. And I'm Neil. Did you watch the Tour de France cycling race this summer, Sophie? No, I didn't. I'm not a cycling enthusiast, Neil, unlike you. Oh, it was pretty exciting stuff. In fact, just thinking about it makes me want to jump on my bike and ride off right now. Don't go just yet, because today's show is all about bicycles, and I've got a question for you. Who invented the first pneumatic or air-filled cycle tyre in 1888? Was it A. John Boyd Dunlop, B. Charles Goodyear, or C. Harvey Samuel Firestone? Well, I'm going to go for A. John Boyd Dunlop. Can I go now? No, you can't. We'll find out later on in the show if you got the tyre question right or not. But first, I'd like you to tell us a bit about the history of the bike. If you insist. Well, before the modern bike was invented in 1885, people rode bone shakers, high wheelers, and even tricycles. A tricycle is a three-wheeler bike that young children ride before they learn to balance on a two-wheeler. But what's a bone shaker, Neil? It was the first bike with pedals, called a velocipede by its manufacturers.
Others called it a bone shaker because its tyres were made of iron, so it was very uncomfortable to ride, especially over cobblestone streets. It sounds awful. Now, moving on, bicycles started out as an expensive toy for the middle classes, but when manufacturing costs dropped, they became a vehicle for social change. By the late 19th century, bikes had become affordable for a large proportion of the population, and the technology had moved on, so they weren't so dangerous, also uncomfortable to ride. And for the first time in history, people had the freedom to travel where they wanted, when they wanted, including women. Let's hear more about women and cycling from Robert Penn, UK author and lifelong cyclist. In very practical terms, it had a very significant effect on what women wore in public. And when they first rode bicycles, they were expected to ride in long ankle-length skirts and voluminous petticoats. And, of course, that was entirely impractical. So they adopted what was called rational dress. And rational dress was a better-fitting jacket and pantaloon trousers which are cinched below the knee, which meant that nothing got caught in the chain. And at first, there was massive public outrage. There were court cases about whether or not women were allowed to be served in pubs wearing this sort of dress. The second strategy is to review every day. Người ta nói học đi đôi với hành. Và học hành mà không có ôn luyện thì sẽ không đi đến đâu cả. Do đó, chiến thuật học cuối cùng đối với học từ vựng đó là các bạn cần phải ôn luyện. Tôi đã gặp qua rất là nhiều học viên mà họ có một cái thói quen là thích thu thập từ vựng. Ok, thu thập từ chỗ này, thu thập từ kia. Thu thập thì không có gì sai cả, thu thập rất là tốt thôi. Nhưng mà thu thập xong không có ôn, và thậm chí là không nỗ lực để dùng những từ này, thì như vậy làm sao mà chúng ta có thể hấp thu được từ vựng nếu chúng ta không ôn luyện? Đơn giản là khi các bạn ôn từ á, ngày xưa khi tôi học tiếng Anh vào năm lớp 3 á, thì các ông thầy ông bắt học từ vựng như sau. Bây giờ em học cho thầy 10 từ này, mỗi từ chép tôi 10 lần. Chép từ n 10 lần, n 10 lần, 20 lần gì đó. Thực ra thì chúng ta không cần phải làm như thế. There's no need to write. You only have to read aloud the vocabulary item. Tiếng Anh nó được cái là nó viết bằng chữ Latin, cho nên là rất là dễ nhớ. Nó không như tiếng Trung Quốc hay là tiếng gì khác. Cho nên bạn không phải biết ra quá nhiều đâu. Bạn đọc thôi, đọc miết thì chúng ta sẽ hình dung được cái từ viết ra. Đọc lớn tiếng mà nha, đừng có đọc thầm. Read aloud vocabulary item. Và khi ôn thì chúng ta ôn nghĩa, ôn collocations và ôn expressions đi chung. Ví dụ, tôi có một vài từ như thế này ở trong cái bài báo vừa rồi ha. Tôi thu thập lại và cái nhiệm vụ của tôi sau mỗi ngày là mình ôn lại. Thì cái điều mình cần làm ví dụ sau ha. Read aloud, so have in common. Have in common. Tôi đọc tiếp thôi. Landmark. Rồi mình nghĩ trong đầu, landmark, highly important. Đọc tiếp. A world leader in tech innovation. A world leader in tech innovation. Error defining tech. Uptick, wacky, leapfrog, indication, vân vân. Chúng ta đọc qua một lần, đọc tới đọc lui, đọc bây giờ nó nhớ vậy thôi. Và có thể sau khi đọc xong ha, bạn che lại cái phần từ mới, bạn để cái phần định nghĩa thôi, thì bạn sẽ thấy là bây giờ ok, có điểm gì chung? Have in common, right? Highly important, landmark. Bạn sẽ nhớ được cái từ của mình nó là gì. So basically you don't have to write out, just need to read aloud. Và như vậy thì trong bài học ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu 2 chiến lược học từ vựng tiếp theo cũng cực kỳ là hữu ích. Đầu tiên đó là read more and watch more. And then we need to review everything that we learn every day. Thank you very much and I'll see you in the next lesson. Goodbye.